Bạn có bao giờ tự hỏi, trước khi Đức Phật đạt đến Niết Bàn, có những sự kiện quan trọng nào đã xảy ra? Những điều này có thể sẽ khiến bạn ngạc nhiên và thay đổi cách nhìn nhận về cuộc đời của Ngài. Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá những câu chuyện chưa được kể về những ngày cuối cùng của Đức Phật. Chắc chắn, những điều này sẽ mở ra cho bạn những góc nhìn mới về cuộc sống và giáo lý của Ngài. Hãy cùng mình theo dõi để không bỏ lỡ những khoảnh khắc đặc biệt này. Hơn 2.500 năm trước, tại vùng đất Ấn Độ cổ đại, nơi nền văn hóa đa dạng hòa quyện với niềm tin tâm linh sâu sắc, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã xuất hiện như một ngọn đèn soi sáng nhân loại. Khi đó, xã hội Ấn Độ bị chia cắt sâu sắc bởi hệ thống giai cấp. Người dân phần lớn sống trong sự đau khổ, bị ràng buộc bởi định kiến và những nghi lễ tôn giáo khắt khe. Đức Phật, với xuất thân là một thái tử của vương quốc Kapilavastu, vốn đã có tất cả quyền lực, giàu sang và cả sự tôn kính. Nhưng thay vì tận hưởng những điều ấy, Ngài đã từ bỏ tất cả để tìm kiếm câu trả lời cho câu hỏi lớn nhất của đời người, làm thế nào để chấm dứt khổ đau. Sau 6 năm khổ hạnh và quá trình thiền định sâu sắc, dưới cội Bồ Đề, Ngài đã giác ngộ. Từ đó, Đức Phật dành suốt cuộc đời còn lại để truyền giảng giáo pháp, những lời dạy giúp con người vượt qua khổ đau và tìm đến sự an lạc trong tâm hồn. Nhưng, đến năm 80 tuổi, Ngài biết rằng thời khắc rời bỏ thân xác đã gần kề. Trước khi nhập Niết Bàn, Đức Phật chọn cách dùng chính những ngày cuối đời để tiếp tục giảng dạy, để trao cho chúng sinh những lời khuyên cuối cùng. Đây không chỉ là một bối cảnh lịch sử, mà còn là dấu mốc quan trọng trong hành trình của Ngài, thời điểm mà từng lời nói đều chứa đựng trí tuệ và sự từ bi vô hạn. Câu chuyện về những ngày cuối đời ấy đã trở thành di sản quý báu, không chỉ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về Đức Phật mà còn soi rọi con đường sống đầy ý nghĩa cho tất cả chúng ta. Đức Phật luôn biết rõ rằng mọi thứ trên đời đều tuân theo quy luật vô thường, sinh, lão, bệnh, tử. Ngài không né tránh điều đó mà đối mặt với sự thật này bằng tâm thái an nhiên. Khi nhận thấy dấu hiệu cơ thể yếu dần, Ngài không tỏ ra buồn phiền hay sợ hãi mà bắt đầu chuẩn bị một cách cẩn trọng cho sự ra đi của mình. Đức Phật nhấn mạnh rằng cuộc sống giống như một dòng sông, luôn chảy về phía trước, không bao giờ dừng lại. Vì thế, khi thời khắc của Ngài đến, đó không phải là sự kết thúc, mà là một phần của dòng chảy ấy. Ngài đã dành những ngày cuối cùng để củng cố giáo pháp, truyền dạy lại những điều quan trọng nhất cho các đệ tử của mình. Trong một dịp tụ họp, Ngài nhắc nhở: hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi. Hãy lấy giáo pháp làm ánh sáng dẫn đường, không phụ thuộc vào bất kỳ điều gì khác. Đây không chỉ là lời khuyên, mà còn là sự khích lệ tinh thần tự lập cho những ai bước theo con đường giác ngộ. Ngài muốn mọi người hiểu rằng, sự giải thoát không phụ thuộc vào sự hiện diện của Ngài, mà là ở chính tâm trí và hành động của mỗi người. Trong những ngày đó, Đức Phật cũng không quên thăm lại các vùng đất nơi Ngài từng đi qua, từng giảng pháp. Ngài gặp gỡ, khích lệ các tín đồ và đảm bảo rằng giáo pháp sẽ tiếp tục sống mãi dù Ngài không còn hiện hữu. Những ngày cuối cùng ấy là sự kết tinh của trí tuệ và từ bi, một minh chứng sống động cho lời dạy về sự vô ngã và an nhiên trước mọi sự đổi thay. Và chính sự chuẩn bị này của Đức Phật đã để lại cho thế giới một di sản tinh thần bất diệt, trở thành nguồn cảm hứng vô tận cho những ai đang tìm kiếm sự bình an trong cuộc sống. Trong những ngày cuối cùng của cuộc đời, Đức Phật và các đệ tử của Ngài dừng chân tại ngôi làng Kurinaga. Tại đây, Đức Phật đã nhận lời thỉnh cầu dùng bữa của một người thợ rèn tên là Kanda. Với tất cả lòng thành kính, Kanda đã chuẩn bị một bữa ăn dâng lên Ngài bao gồm các món ăn đơn giản, trong đó có món nấm heo rừng, một loại thực phẩm quý hiếm thời bấy giờ. Dù đã lớn tuổi và sức khỏe không còn như trước, Đức Phật vẫn bình thản nhận thức ăn từ Kanda với lòng biết ơn sâu sắc. Tuy nhiên, sau khi dùng bữa, cơ thể Ngài bắt đầu xuất hiện các triệu chứng đau đớn dữ dội. Các đệ tử lo lắng, nhưng Đức Phật đã trấn an họ bằng lời khuyên: đừng trách Kanda. Hãy nhớ rằng người dâng thực phẩm cuối cùng cho Như Lai là người đã gieo nhân duyên lớn lao. Đây không phải lỗi của ai cả. Thức ăn chỉ là một phần trong chu trình tự nhiên của vô thường. Lời dạy này không chỉ là sự bao dung đối với Kanda, mà còn là bài học sâu sắc về nhân quả. Đức Phật muốn nhấn mạnh rằng tất cả những gì xảy ra trong đời đều có lý do của nó, và chúng ta không nên đổ lỗi hay bám víu vào sự sợ hãi. Mặc dù cơn đau vẫn kéo dài, Đức Phật tiếp tục giữ tâm thái an nhiên,
không oán trách, không than phiền. Điều này cho thấy trí tuệ và lòng từ bi của Ngài vượt qua mọi đau đớn thể xác. Đức Phật đã khéo léo biến khoảnh khắc khó khăn thành một bài học sống động cho các đệ tử, giúp họ thấu hiểu sâu sắc hơn về quy luật vô thường và sự buông xả. Bữa ăn cuối cùng không chỉ là một sự kiện đơn giản trong cuộc đời Ngài, mà còn là biểu tượng của lòng biết ơn và sự chấp nhận. Từ đó, Đức Phật tiếp tục hành trình của mình, hướng đến giây phút niết bàn với tâm hồn thanh tịnh và tràn đầy trí tuệ. Sau khi Đức Phật nhập niết bàn, một trong những sự kiện gây chú ý nhất chính là cuộc tranh luận về bữa ăn cuối cùng của Ngài. Một số người cho rằng món nấm heo rừng mà Kanda dâng lên có thể đã gây ra cơn đau của Ngài. Nhưng liệu đây có phải là nguyên nhân chính, hay chỉ là một sự trùng hợp trong chu trình vô thường của cuộc sống? Các đệ tử của Đức Phật, đặc biệt là tôn giả Ananda, đã đặt câu hỏi này. Tuy nhiên, thay vì tập trung vào việc tìm ai đúng, ai sai, Đức Phật đã để lại lời dạy quan trọng trước khi rời xa cõi đời. Ngài khẳng định rằng không ai nên trách Kanda. Việc ông chuẩn bị bữa ăn này xuất phát từ lòng thành kính, và hành động ấy là một phước báu lớn lao, không nên bị hiểu sai hay phán xét. Lời dạy này phản ánh một triết lý sâu sắc của Đức Phật, mọi sự việc trong đời đều là nhân quả đan xen, không ai có thể gánh chịu toàn bộ trách nhiệm cho một biến cố. Chính thái độ của chúng ta mới là yếu tố quyết định ý nghĩa của mọi sự kiện. Bữa ăn cuối cùng cũng mang một tầng ý nghĩa khác. Đó là biểu tượng của sự kết thúc, nhưng cũng là sự khởi đầu. Kết thúc ở đây là cuộc đời hữu hạn của Đức Phật, nhưng khởi đầu là ánh sáng của giáo pháp sẽ mãi lan tỏa. Sự tranh cãi không còn quan trọng nếu chúng ta hiểu rằng điều cốt lõi mà Ngài muốn truyền đạt là hãy buông bỏ, hãy sống với lòng biết ơn và từ bi, không chấp trước vào bất kỳ điều gì. Nhìn lại, bữa ăn ấy không phải là một sự kiện ngẫu nhiên mà là một bài học sống động, dạy chúng ta rằng mọi thứ đều có giá trị nếu được tiếp nhận bằng tâm từ và trí tuệ. Điều đó khiến chúng ta càng thêm kính ngưỡng Ngài, không chỉ vì những lời dạy, mà còn vì cách Ngài sống trọn vẹn cho đến giây phút cuối cùng. Vậy, liệu chúng ta có thể học được gì từ sự kiện này? Phải chăng thay vì tranh cãi hay đổ lỗi, chúng ta nên nhìn sâu hơn vào tâm mình, vào cách chúng ta đối diện với những nghịch cảnh trong đời? Trước khi Đức Phật nhập niết bàn, những lời dạy cuối cùng của Ngài không chỉ dành riêng cho các đệ tử mà còn là ánh sáng soi đường cho toàn nhân loại. Lời cuối ấy là một thông điệp sâu sắc, nhắc nhở chúng ta về bản chất thực sự của cuộc sống. Hỡi các đệ tử, tất cả các pháp hữu vi đều vô thường. Hãy tinh tấn, chớ có phóng dật. Trong những câu chữ ngắn gọn ấy chứa đựng toàn bộ tinh thần của giáo pháp. Đức Phật nhấn mạnh rằng mọi thứ trong thế gian đều thay đổi, đều tàn rã theo thời gian. Dù đó là một thân thể, một cảm xúc, hay cả những điều chúng ta xem là chắc chắn nhất, tất cả đều không nằm ngoài quy luật của vô thường. Ngài không để lại tài sản, không chỉ định người kế thừa. Thay vào đó, Ngài khẳng định rằng giáo pháp chính là ngọn đuốc soi sáng. Các đệ tử không cần phải dựa dẫm vào ai khác, mà hãy quay về với chính mình, tinh tấn tu tập và dùng trí tuệ để tự giải thoát. Hình ảnh Đức Phật nằm trên giường niết bàn, an nhiên và từ bi, là biểu tượng của sự giải thoát tối thượng. Ngài không hối tiếc, không vướng bận, bởi Ngài đã sống trọn vẹn và thực hành những gì Ngài giảng dạy. Khoảnh khắc đó là một lời nhắc nhở mạnh mẽ rằng chúng ta chỉ thực sự tự do khi buông bỏ những ràng buộc và sống tỉnh thức trong từng giây phút. Lời dạy cuối cùng của Ngài không chỉ dành cho các bậc xuất gia, mà còn là một thông điệp quý giá cho mỗi người trong cuộc sống thường nhật. Khi đối mặt với khó khăn, hãy nhớ rằng vô thường luôn tồn tại. Khi hưởng thụ niềm vui, hãy trân trọng từng khoảnh khắc, bởi không có gì là mãi mãi. Và quan trọng hơn, đừng phóng dật, đừng để thời gian trôi qua một cách vô nghĩa. Câu chuyện về những giờ phút cuối đời của Đức Phật là lời nhắc nhở sâu sắc rằng sự sống không phải là vấn đề về thời gian dài hay ngắn, mà là chúng ta sống như thế nào. Liệu chúng ta có thực sự hiểu và ứng dụng những lời dạy của Ngài, hay vẫn chỉ mãi bị cuốn theo những hư ảo của thế gian? Khi Đức Phật bước vào giây phút cuối cùng của cuộc đời, Ngài không hề có vẻ sợ hãi hay đau buồn. Ngược lại, Ngài vẫn giữ được sự bình thản tuyệt đối, như một bậc thầy của sự tự tại. Ngài không còn những đau đớn thể xác, không vướng bận những suy nghĩ phức tạp. Đức Phật nằm đó, trong một trạng thái thanh thản tuyệt đối, đối diện với cái chết như một phần tự nhiên của sự sống.
cảnh tượng Đức Phật nằm yên lặng dưới bóng cây sa la, các đệ tử quỳ bên Ngài, có lẽ là một trong những hình ảnh xúc động và đáng suy ngẫm nhất trong cuộc đời Ngài. Trong những giây phút cuối cùng ấy, Ngài dạy rằng mọi thứ đều vô thường, hãy buông bỏ mọi lo âu, mọi phiền muộn, sống trọn vẹn từng giây phút. Lời dạy này không chỉ nhấn mạnh về sự thật của vô thường mà còn là một lời nhắc nhở sâu sắc về cách sống trong sự tỉnh thức. Khi chúng ta đối diện với sự mất mát, với những thay đổi không thể tránh khỏi trong cuộc sống, lời dạy của Đức Phật là một phương thuốc tinh thần, giúp chúng ta không bị cuốn theo những cảm xúc tiêu cực, không chấp nhận sự đau đớn hay sự bất công. Ngài đã chỉ rõ rằng cuộc sống là một dòng chảy không ngừng nghỉ và không có gì tồn tại mãi mãi. Chính vì vậy, hãy sống chân thật, sống ý nghĩa và không để cuộc đời trôi qua một cách vô nghĩa. Trước khi rời xa thế gian này, Đức Phật cũng không yêu cầu gì từ các đệ tử, không còn một bài giảng nào dài dòng. Lời cuối cùng của Ngài chính là lời dạy hãy tự mình nỗ lực, hãy tự mình chứng ngộ. Đức Phật không muốn chúng ta sống dựa vào bất kỳ ai, không phụ thuộc vào đấng quyền năng nào ngoài chính mình. Mỗi cá nhân phải tự đi trên con đường của mình, dùng trí tuệ và lòng từ bi để vượt qua những khổ đau trong cuộc sống. Và rồi, trong giây phút cuối cùng, Ngài nhắm mắt, nhập vào niết bàn sự tịch tĩnh, tự do tuyệt đối, không còn bất kỳ sự ràng buộc nào của thế gian. Sự ra đi của Ngài không phải là sự kết thúc mà là sự chuyển hóa, sự nhập vào vũ trụ, nơi mà bản ngã không còn tồn tại. Đức Phật đã hoàn thành sứ mệnh của mình, và Ngài để lại cho thế gian một kho tàng trí tuệ vô giá. Đức Phật không chết, Ngài chỉ đi vào trạng thái niết bàn, một hình thức tuyệt đối của sự tự do, nơi không còn sự sinh tử, không còn đau khổ, chỉ còn lại sự tĩnh lặng vô cùng. Đây cũng là mục tiêu cuối cùng mà chúng ta, những người học Phật, hướng tới. Giây phút cuối cùng của Đức Phật là bài học lớn về sự chấp nhận và giải thoát. Đó không phải là một cái chết bi thương, mà là một sự kết thúc đầy an lạc, một sự hoàn thành viên mãn của cuộc sống. Khi đối diện với cái chết trong cuộc sống của mình, chúng ta cũng cần học cách sống an nhiên, buông bỏ và đón nhận với tâm bình thản, vì chính sự bình an trong lòng mới là tài sản quý giá nhất mà mỗi chúng ta có thể mang theo. Và như vậy, câu chuyện về giây phút cuối cùng của Đức Phật không chỉ là một dấu mốc trong lịch sử Phật giáo, mà là một lời nhắc nhở cho tất cả chúng ta về sự vô thường của cuộc đời và về cách sống sao cho mỗi khoảnh khắc đều trở nên ý nghĩa. Di sản của Đức Phật không chỉ đơn giản là những lời dạy sâu sắc, mà còn là tấm gương sáng về một cuộc sống tự tại, trí tuệ và đầy lòng từ bi. Ngài đã để lại cho chúng ta một con đường, một phương thức sống để có thể vượt qua mọi khó khăn trong cuộc đời, tìm ra sự bình an trong tâm hồn và đạt được sự giải thoát khỏi mọi khổ đau. Sau khi Đức Phật nhập niết bàn, các đệ tử của Ngài đã gánh vác sứ mệnh bảo vệ và truyền bá giáo lý của Ngài. Nhưng di sản lớn nhất mà Ngài để lại chính là cách thức sống. Ngài không chỉ truyền đạt lý thuyết suông, mà Ngài đã sống đúng với những gì Ngài dạy. Đức Phật đã chứng minh rằng con đường giải thoát không phải là điều gì xa vời, mà là một hành trình thực tế, có thể áp dụng ngay trong cuộc sống hàng ngày. Giáo lý của Đức Phật không chỉ là tri thức, mà là phương pháp để thay đổi cuộc sống, giúp chúng ta đối mặt với sự vô thường, với khổ đau, và giúp chúng ta tìm ra con đường sống đúng đắn. Trong mọi lời dạy, từ việc thực hành thiền, tránh xa tham, sân, si, đến việc sống đúng với tấm lòng từ bi, tất cả đều là những nguyên lý để chúng ta có thể sống một cuộc đời thanh thản, an nhiên. Ngoài ra, di sản của Ngài còn nằm ở cách mà Ngài xây dựng cộng đồng tu hành, một cộng đồng gắn kết, đồng lòng, chia sẻ sự hiểu biết và sự tôn trọng lẫn nhau. Ngài không chỉ dạy về sự thức tỉnh của cá nhân mà còn khuyến khích sự hòa hợp trong cộng đồng, nơi mỗi người đều có thể tìm thấy sự hỗ trợ, cùng nhau tu học và đi đến sự giải thoát. Di sản của Đức Phật không bao giờ cạn kiệt. Nó không chỉ tồn tại trong các kinh điển, mà còn sống trong những hành động nhân ái, trong mỗi bước đi của những ai thực hành lời Ngài dạy. Khi chúng ta cởi bỏ cái tôi, khi chúng ta sống với lòng từ bi và trí tuệ, chúng ta đang tiếp tục hành trình mà Đức Phật đã bắt đầu. Dù Ngài đã không còn hiện diện trong hình hài, nhưng di sản của Ngài mãi mãi vẫn hiện diện trong mỗi người con Phật. Trong mỗi hành động tử tế mà chúng ta làm, trong từng suy nghĩ và cảm nhận về sự bình an và hạnh phúc. Cuối cùng, dù cái chết là một phần không thể tránh khỏi trong mọi cuộc đời, nhưng cái chết của Đức Phật đã cho chúng ta một bài học vô giá về cách sống. Ngài đã sống trọn vẹn,
sống với đầy đủ lòng từ bi và trí tuệ, và Ngài ra đi cũng một cách trọn vẹn, an yên, không vướng bận. Đây là thông điệp sâu sắc mà chúng ta cần thấu hiểu. Mỗi ngày sống, dù dài hay ngắn, đều quý giá. Và mỗi giây phút của cuộc đời là cơ hội để chúng ta thực hành sự tỉnh thức, phát triển trí tuệ và lòng từ bi. Di sản lớn nhất của Đức Phật chính là lời dạy không bao giờ cũ, là một ánh sáng dẫn đường trong cuộc sống của chúng ta. Khi nhìn vào cuộc đời Ngài, chúng ta thấy rõ rằng cái chết không phải là kết thúc, mà là một sự chuyển hóa, một sự ra đi để đến với sự giải thoát tuyệt đối. Và trên con đường ấy, chúng ta không cô đơn, bởi vì giáo lý của Đức Phật luôn là người bạn đồng hành, giúp chúng ta hiểu rõ hơn về cuộc sống, về sự vô thường, và về cách để sống một cuộc đời đầy ý nghĩa. Vậy là, qua hành trình tìm hiểu về Đức Phật, chúng ta không chỉ hiểu thêm về cuộc đời và sự nghiệp của Ngài, mà còn có thể rút ra những bài học quý giá cho cuộc sống của chính mình. Mỗi câu chuyện, mỗi lời dạy của Ngài đều chứa đựng những giá trị sâu sắc, không chỉ trong bối cảnh tôn giáo mà còn trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Nếu bạn cảm thấy được chạm đến trái tim qua những lời chia sẻ hôm nay, đừng ngần ngại chia sẻ video này với những người xung quanh. Có thể, những người bạn gửi đi sẽ tìm thấy những lời dạy này là nguồn cảm hứng, là một ánh sáng dẫn đường cho họ trong những thời điểm khó khăn. Hãy nhớ rằng, hành trình tu tập và sống đúng với giáo lý của Đức Phật không phải là một con đường dễ dàng, nhưng là con đường đem lại bình an và giải thoát thực sự. Chính bạn, mỗi chúng ta, đều có thể bắt đầu từ những điều nhỏ bé như thực hành lòng từ bi, tinh thần kiên nhẫn và sự tự thức tỉnh. Đừng quên rằng mỗi bước đi, dù nhỏ, đều là một phần quan trọng trong hành trình trở thành người tốt hơn mỗi ngày. Nếu bạn cảm thấy video này có giá trị, đừng quên bấm like, đăng ký kênh và chia sẻ với bạn bè của mình. Hãy để cộng đồng của chúng ta cùng nhau lan tỏa những giá trị tốt đẹp mà Đức Phật đã để lại cho nhân loại. Hãy để mỗi ngày sống của chúng ta là một ngày tu hành, một ngày thực hành những gì Đức Phật đã dạy, để cuộc sống này ngày càng trở nên tốt đẹp hơn. Chân thành cảm ơn bạn đã dành thời gian xem video này. Hãy cùng nhau tiếp tục bước đi trên con đường tìm kiếm bình an, hạnh phúc và giải thoát, và đừng quên rằng, mỗi chúng ta đều có thể trở thành một phần của di sản vô giá mà Đức Phật đã để lại. Nam Mô A Di Đà Phật.